thing. There's so many good things I could say about you, girl. I could say that I giàu đều phải biết thế nào gọi là tự lập, chưa bao giờ phải tự vấp rồi tự ngã và đứng dậy. Còn nhà giàu bố mẹ cho tiền như lá ở trong rừng cây dập, chưa bao giờ phải vấp ngã nhưng ngày ngày thì đập đá. Còn nhà giàu có tiền ăn sáng, tiền ăn quà đi học, có người đón đưa vân vô văn hóa. Còn nhà giàu đều lo tiền học, ông già chuyển khoản từ trước kỳ. Còn nhà giàu sống mũi ắt hơi cũng phải đi tìm dược sĩ dập. Còn nhà giàu có bất động sản, đi ra đường đều sợ công an. Còn nhà giàu có vú nuôi, con nhà giàu có thú nuôi, con nhà giàu nghe nhạc của chuối, và con nhà giàu thì chưa đủ tuổi. Còn bạn gái của con nhà giàu họ yêu tiền, yêu nhà lầu và yêu xe. Con nhà giàu ít bạn nhưng mà nhiều bè. Vậy mà con nhà giàu lại muốn dạy khôn tao, trong khi bụng nó vẫn chưa một lần nào phải cồn cao. Bullshit. Con nhà nghèo thì dân dã, không có đá thì cần xa. Con nhà nghèo thường túng quân nên cùng quân. Con nhà nghèo không thấy ánh sáng vì thấy bóng tối thì nhung thân. Con nhà nghèo trước mắt là con đường dài, nhưng chẳng đi đến đâu nếu tự thương hại. Con nhà nghèo sẽ mãi nghèo nếu vẫn ngu. Con nhà nghèo sẽ vươn lên nếu cần cù. Không có tiền trong túi đi lúc nào mà chẳng thấy hèn. Con nhà nghèo trên đầu có đám mây đen. Con nhà nghèo thích đâm chém, thích trộm cướp gây phiền phức. Con nhà nghèo nuôi mình không xong lấy gì để nuôi giấc mơ thành hiện thực. Giấc mơ bay vụt đi vì con nhà nghèo dễ nhụt chí. Con nhà nghèo mà cảm giác đường sợ người ta khinh, mà nếu con không biết mình thì chỉ thêm khổ gia đình. Con nhà nghèo muốn giàu nhưng thiếu thành ý. Con nhà nghèo luôn ganh tí. Con nhà nghèo hạnh phúc sẽ không tới tay. Con nhà nghèo sẽ ghét cả thế giới này. Con nhà nghèo sẽ ghét cả thế giới. Bút sinh ra, ông trời tặng cho mỗi người một hộp bút chì màu. Hộp thì 12 cây bút, hộp thì lại chỉ có 6. Nhưng rồi mày sẽ về gì với những màu mày đang có? Đen, trắng, xanh, tím, vàng, đỏ. Bút sinh ra, ông trời tặng cho mỗi người một hộp bút chì màu. Hộp thì 12 cây bút, hộp thì lại chỉ có 6. Nhưng rồi mày sẽ về gì với những màu mày đang có? Đen, trắng, xanh, tím, vàng, đỏ.